con trùng tang sau khi phát hiện mắc ung thư gan 3 tháng. Nguyên nhân từ những món ăn yêu thích của họ. Ung thư là căn bệnh tuyệt đối không thể tách rời thực phẩm và những thói quen ăn uống hàng ngày của chúng ta. Và theo tờ Nhật báo của Trung Quốc vào ngày 22 tháng 12 dẫn tin, thì cô Lý đến từ Trung Quốc và mẹ của mình thì đều rất thích ăn món cháo đậu phộng. Do đó thì cả hai mẹ con thường xuyên mua một ít đậu phộng để sẵn ở trong nhà. Và ngày ngày cả hai nấu cháo cho nhau ăn một cách vui vẻ. Cuộc sống êm ả cứ thế trôi qua, nhưng họ không ngờ rằng phía trước có cả cơn giông tố đang ùn ùn kéo đến. Và tất cả cũng xuất phát cũng trừ bát cháo này mà ra. Và vào khoảng tháng 8 vừa qua thì cô Lý lúc nào cũng cảm thấy bụng hơi đau. Tuy nhiên cô chỉ nghĩ đơn giản là bụng dạ phải có lúc này và có lúc khác. Và đôi khi bị đau là chuyện hết sức bình thường, nên cũng chẳng mày suy nghĩ như thế nào. Tuy nhiên chỉ khoảng 10 ngày sau thì tình trạng của cô Lý vẫn không hề được cải thiện. Và thậm chí lúc này mẹ của cô cũng bắt đầu bị đau dạ dày và gặp tình trạng tương tự. Và dự đoán có điều chẳng lành thì cô Lý ngay lập tức cùng với mẹ mình đến bệnh viện để kiểm tra. Và sau hàng loạt các xét nghiệm kiểm tra y tế thì bác sĩ đưa ra kết quả chẩn đoán cả hai mẹ con cô Lý bị ung thư gan ở giai đoạn cuối. Và sau khi nghe tin này thì mẹ con cô gần như là sụp đổ, ngã khuỵu xuống và ôm nhau bật khóc. Và sau khi trao đổi cụ thể với bác sĩ thì bác sĩ cho rằng có thể chính là hạt lạc trong bát cháo lạc mà hai mẹ con cô Lý ăn hàng ngày chính là thủ phạm. Bởi vì lạc để lâu không bảo quản đúng cách thì rất dễ bị mốc và sinh ra chất độc aflatoxin, chất độc gây ung thư hàng đầu được WHO cảnh báo. Và 3 tháng sau thì hai mẹ con của cô Lý đều không thể qua khỏi. Và người dân làng đến đưa tiền đám tang đều vô cùng thương tiếc. Và sau đây chính là 3 loại thực phẩm nuôi dưỡng tế bào ung thư và tuyệt đối không được ăn. Thứ nhất chính là đậu phộng có vỏ nhăn và màu hơi vàng. Sau khi đậu phộng bị mốc và có vị đắng thì mọi người thường sẽ không ăn nữa. Tuy nhiên chúng ta lại rất dễ dàng bỏ qua một điểm, đó là đậu phộng đã bị nhăn và có màu vàng. Đậu phộng sẽ trở nên nhăn nheo, có màu vàng, sẽ sinh ra một số lượng rất lớn chất gây ung thư, trong đó thì có aflatoxin. Các nghiên cứu phát hiện ra rằng chỉ cần 20mg aflatoxin là có thể gây chết người, và hấp thụ aflatoxin lâu dài sẽ khiến tế bào gan bị ung thư và ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe. Và trong cuộc sống hàng ngày thì độc tố aflatoxin có mặt rất rộng rãi. Ngoài lạc bị nhăn, vàng và không ăn được thì những đồ ăn bị mốc, nấm, ngâm lâu ngày cũng sẽ sinh ra một lượng lớn aflatoxin đều không thể ăn được. Thực phẩm thứ hai đó chính là khoai lang có đốm. Sau khi để lâu thì khoai lang sẽ xuất hiện những đốm đen trên bề mặt. Và hiện tượng này xảy ra phần lớn là do màu đỏ bị nhiễm mầm bệnh đốm đen. Thường xuyên ăn phải loại khoai lang có đốm đen này sẽ gây ngộ độc rất nghiêm trọng. Nó có thể gây ung thư và nguy hiểm đến tính mạng người ăn. Thực phẩm thứ ba đó chính là khoai tây mọc ẩm. Hầu hết chúng ta khi mua khoai tây đều thích ở điểm là khoai tây không giống như rau xanh và có thể bảo quản được lâu hơn. Và nhưng chúng ta phải nhớ rằng khoai tây bị mốc hoặc mầm thì không thể ăn được. Và theo các nghiên cứu, khoai tây sau khi nảy mầm sẽ tạo ra một lượng lớn solanine và ăn nhiều sẽ gây ngộ độc, và ăn lâu dài có thể gây phù nề các cơ quan như là gan, thận và ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe. Với nhóm thực phẩm gây nguy cơ cao gây bệnh ung thư, những thực phẩm rất quen thuộc như là sốt cà chua, thịt bò, thậm chí cả thịt cá hồi nuôi cũng có thể trở thành các tác nhân chính gây ra bệnh ung thư nếu như không sử dụng đúng cách. Và mới đây thì một trang y tế của WHO đã liệt kê 10 loại mà chúng ta thường ăn hàng ngày và có thể gây ung thư. Thực phẩm thứ nhất đó chính là bắp rang bơ để trong lòng vi sóng. Bạn không thể ngờ rằng chỉ 1 phút để bắp rang bơ trong lò vi sóng lại nguy hiểm như thế nào cho sức khỏe. Và theo một kiểm chứng mới nhất được thử nghiệm trên động vật thì túi đựng bỏng ngô khi đốt nóng sẽ sinh ra loại chất hóa học có tên là axit fluorotanoic. Chất hóa học này có khả năng gây ung thư. Ngoài ra thì trong bắp rang bơ còn có chứa một chất hóa học là dicaterin. Chất này có thể gây các bệnh về phổi. Thực phẩm thứ hai đó chính là các loại trái cây phi hữu cơ như là táo, cam, dâu tây vân vân. Các loại trái cây phi hữu cơ thường bị nhiễm một số loại thuốc trừ sâu nguy hiểm như là acrylide, thidocat hoặc là phân bón có hàm lượng nitrogen cao. Thuốc trừ sâu là những chất hóa học có độc hại rất đối với côn trùng cũng như cơ thể con người.
Và táo có lẽ là loại trái cây chứa thuốc trừ sâu nguy hiểm nhất khi người ta phát hiện chất độc hại này. Có trong hơn 98% số táo được kiểm tra y tế. Và tiếp sau đó là cam, dâu tây và nho với khoảng 90%. Và trên thực tế, chúng ta không thể loại bỏ 100% dư lượng hóa chất trong những loại trái cây này sau khi rửa chúng sạch sẽ. Loại thực phẩm thứ ba đó chính là cà chua đóng hộp. Hầu hết thực phẩm đóng hộp gây ra lo ngại bởi người tiêu dùng không yên tâm về chất lượng của vỏ hộp. Và các vỏ hộp thường được chế tạo từ một chất hóa học có tên là bisphenol hay còn gọi là PPA. Và một nghiên cứu được công bố hồi tháng 5 năm 2013 chỉ ra rằng thì chất PPA thực sự ảnh hưởng đến các hoạt động của các gen trong não của những con chuột được thử nghiệm. Và cà chua thì chứa hàm lượng lớn axit cao nên rất dễ bị ngấm PPA từ chính vỏ hộp. Chính vì vậy thì bạn không nên cho trẻ em ăn thực phẩm này. Thứ tư đó chính là các loại thịt đã qua chế biến. Theo các nhà nghiên cứu thì nhiều loại thịt đã qua chế biến như là xúc xích, là sườn, thịt lợn muối xông khói chứa rất nhiều muối cùng các chất hóa học quá mức cho phép sẽ gây hại đến sức khỏe. Và các chất hóa học và chất bảo quản bao gồm sodium nitrate giúp các loại thịt trông tươi hơn và hấp dẫn hơn, nhưng chúng lại là một trong những các chất gây ung thư nguy hiểm nhất. Và thực phẩm thứ 5 đó chính là cá hồi được nuôi. Cá hồi được nuôi trong các trang trại có thể bị nhiễm các loại chất hóa học như là thuốc kháng sinh, thuốc trừ sâu cũng như các chất sinh ung thư khác bởi chế độ ăn hàng ngày của chúng. Và trong cá hồi ở trang trại thì lượng omega 3 tốt cho sức khỏe cũng ít hơn so với lại các loại cá hồi sống ở tự nhiên. Và các nghiên cứu đã chỉ ra rằng cá hồi được nuôi trong trang trại chứa hàm lượng PCB, thủy ngân và các chất gây ung thư rất cao. Thực phẩm thứ 6 đó chính là khoai tây chiên. Khoai tây chiên là món đồ ăn nhanh rất đơn giản và là khoái khẩu của rất nhiều người, nhưng nó lại chứa ẩn mối nguy hiểm xấu đối với sức khỏe của con người. Và trong đó thì khoai tây được chiên ở nhiệt độ cao có thể tạo ra một chất sinh ung thư có tên là acrylamidate. Ngoài ra thì hàm lượng natri vượt quá mức của khoai tây chiên có thể khiến rất nhiều người mắc bệnh cao huyết áp. Thực phẩm thứ 7 đó chính là dầu ăn chưa bão hòa. Hầu hết các loại dầu ăn chưa bão hòa là dầu thực vật. Dầu thực vật thì không được chiết xuất tự nhiên như bơ, phải được loại bỏ hóa học ngay từ đầu và sau được chuyển qua các khâu sản xuất trước khi đi đến tay người tiêu dùng. Và chúng thường xuyên được khử mùi và tạo màu để có thể trông hấp dẫn hơn. Và tất cả các dầu thực vật đều chứa hàm lượng axit béo omega 6 rất cao. Hàm lượng omega 6 quá mức sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe, gây ra các bệnh về tim và làm gia tăng nguy cơ mắc một số bệnh ung thư, đặc biệt là ung thư già. Và các loại dầu chưa bão hòa được sử dụng để bảo quản thực phẩm đã qua chế biến và giúp chúng giữ được màu sắc hấp dẫn lâu dài hơn. Và dầu chưa bão hòa ảnh hưởng đến cấu trúc và tính linh hoạt của các màng tế bào nên có thể dẫn tới ung thư. Thực phẩm thứ 8 đó chính là đường tinh chế. Đường tinh chế không chỉ được biết đến là thực phẩm làm gia tăng lượng insulin mà còn là đồ ăn ưa thích của các tế bào ung thư, kích thích sự tăng trưởng của chúng. Tỷ lệ ung thư ngày càng gia tăng là do các loại thực phẩm mà chúng ta vẫn hay ăn hàng ngày như là bánh ngọt, bánh quy, nước ngọt, ngũ cốc hay những thực phẩm đã qua chế biến đều có chứa đường tinh chế. Thực phẩm thứ 9 đó chính là những thức uống có cồn. Một nghiên cứu ở Mỹ theo dõi về cách sống và chế độ ăn của hơn 200.000 phụ nữ trong 14 năm cho thấy những phụ nữ mãn kinh uống một cốc đồ uống có cồn trở xuống mỗi ngày có nguy cơ mắc bệnh ung thư vú cao hơn gần 30% so với những người không uống rượu bia. Đồ uống có cồn như là rượu được coi là nguyên nhân gây ung thư thứ hai sau thuốc lá. Mặc dù uống một lượng rượu bia vừa phải có thể tốt cho sức khỏe và làm giảm nguy cơ bệnh tim, nhưng trái lại, uống quá nhiều rượu sẽ ảnh hưởng đến tim và có thể gây nguy cơ đột quỵ hoặc là đột tử. Năm 2007 thì các chuyên gia nghiên cứu về ung thư của Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã xem xét những bằng chứng khoa học về mối liên quan giữa ung thư và rượu bia từ 27 nghiên cứu khác nhau. Họ tìm thấy những bằng chứng đầy đủ chỉ ra rằng việc sử dụng quá nhiều rượu bia là nguyên nhân chính gây ra các bệnh ung thư vú, miệng, thực quản, gan ruột và trực tràng. Và thực phẩm thứ 10 trong danh sách này đó chính là thịt đỏ. Một nghiên cứu được thực hiện trong 10 năm qua đã chỉ ra rằng chỉ một lượng thịt đỏ nhất định có thể làm gia tăng 22% nguy cơ tử vong vì ung thư ở nam giới và 20% ở nữ giới. Một nghiên cứu độc lập cho thấy ăn nhiều thịt đỏ làm gia tăng nguy cơ mắc bệnh ung thư ruột, ung thư tuyến tiền liệt và ung thư vú.
kiss for you.